Dạ chú chào cả nhà. Sáng hôm nay là ngày 25 tháng 11 năm 2025. Vũ lại cùng với anh em trong nhóm từ thiện Hội đạo Cao Đài, phường Cai Lậy, tỉnh Đồng Tháp đến để hỗ trợ với gia đình để đưa tiễn linh cữu của chú Lê Thanh Toàn, 63 tuổi, tại ấp 5, xã Mỹ Đình Nam, Đồng Tháp nha cả nhà. Giờ bây giờ Vũ mời cả nhà cùng với anh em Vũ vào bên trong để làm lễ bái quan để đưa tiễn linh cữu của chú về nơi nghỉ cuối cùng cả nhà ơi. Và cả nhà đừng quên khi xem cho Vũ và anh em xin lượt đăng ký, lượt chia sẻ và lời cầu nguyện để linh của chú được siêu thoát về nơi cực lạc nha cả nhà. Vũ cảm ơn cả nhà rất là nhiều ạ. Và bây giờ Vũ mời cả nhà cùng với anh em Vũ vào bên trong nha.